Su Kỳ quay rõ lắm, đây là Su Kỳ quay rõ lắm nè. Quay có nhiều sóng rồi, hết nhiều sóng luôn. Rồi nước ngập lên tới luôn, nửa đê luôn. Ừ? Nửa chân đê rồi. Khúc này đã thấp hơn sao á? Thấp hơn. Cái này sâu hơn mà. Chết nó vô hết nửa bờ đê nha, nửa cái cây tôm nhà mình luôn rồi. Nó bị lột. Ba chú